Rồi chụp thumbnail nè. 1, 2, 3. 2, 3. Cho cái tay nè. Rồi. Ok, đặt xuống đi em. Không đạt nữa. Nâng lên được rồi mà không xuống nữa. Anh ơi, không xuống được. Thì để nói về sen đá khổng lồ á, thì mình sẽ phân biệt thành hai loại chính. Một loại là một cái cây và nó rất to như thế này, hoặc là một loại nó chỉ phát triển tới giới hạn tối đa của nó là có thể khoảng tầm như thế này, hoặc là khoảng một gang tay là hết và nó sẽ bắt đầu mọc thành một bụi to. Mọi người mà thích cái loại nào á thì mình phải xác định ngay từ đầu, vì có một điều á là không phải bất cứ cái sen đá nào cũng có thể nuôi ra được cái size to như vậy. Và sau đây mình sẽ liệt kê một số cái loại sen đá mà có thể nuôi ra một cái đầu to, để cho mấy bạn nào mà muốn trồng một cái cây khổng lồ luôn có thể chọn cây dễ dàng ngay từ đầu. Thì ngoài cái giống bắp cải, ở đây thì mình có một cây bắp cải bình thường, loại cơ bản thôi. Còn những cái loại bắp cải khác như là bắp cải vạn lý Trường Thành, bắp cải xoăn hoặc là bắp cải san hô thì nó đều có khả năng phát triển được một cái cây rất là to như vậy. Tiếp theo, chúng ta có hạt tím hoặc là hạt trắng, thì hai loại này cũng có thể phát triển lên size to hơn, có thể là to. Cái cây mà mình thấy to nhất của cái loại này á, thì nó sẽ to gấp rưỡi cái cây ở đây mình đang có. Một loại nữa là Monroe. Monroe thì cũng là một cái cây mình từng thấy to nhất, nó cũng phải to gấp đôi cái cây này chứ không đơn giản là gấp rưỡi nữa. Thì cái cây này mình đang kiểu là mình vẫn đang cố upsize cho nó nên nó sẽ hơi tụt màu chút. Còn nếu mà mọi người nuôi để được cái màu chuẩn á, thì cái màu của nó sẽ giống như thế này. Tiếp tới là ở đây mình có một cái cây bèo Opera. Thì cây này nó cũng lên được cái size khá to so với lại một số dòng khác là bèo Pháp. Thì mình thấy bèo Pháp á, nó chỉ được khoảng 2/3 cái này thôi, chủ yếu là nó sẽ nhiều đầu hơn. Và ngay sau cái bèo Opera này là một vườn bảo với mình là Opalina lai với lại Lowy. Nói chung là bây giờ nó có nhiều giống lai quá mình sẽ không nhớ được hết. Nhưng mà đây là một trong những cái số cây mà hiếm hoi, nhiều phấn nhưng mà có thể lên được size to. Chứ mọi người thấy ở trước mặt nó, cái này là một cây canh te lai với lại lôi, và cây này nó lớn rất là chậm luôn. Cái này trồng thời gian sẽ ít hơn á, mà nó đã lên được size to rồi, trong khi cái này trồng lâu năm nhưng mà cũng không upsize lên mấy. Và còn một loại nữa thì không hẳn là nó mọc ra một cái đầu rất to, nhưng mà nó sẽ là cây một thân, xong rồi nó mọc ra nhiều nhánh thành một cái bụi khổng lồ. Thì ở đây á, thường là sẽ có Aeonium với lại cái sen gạt nai ở phía xa xa kia, nhưng mà cái cây đó mình đang dưỡng lại vì nó đang không khỏe và nó không được đẹp lắm nên chúng ta sẽ nhìn nó từ xa thôi đừng nhìn gần. Làm sao mà để có thể trồng ra được một cái sen đá khổng lồ trong thời gian có thể là gọi là nhanh nhất, thì chúng ta sẽ chú ý tới các yếu tố như là chậu trồng của cây, dinh dưỡng cho cây và một số cái lưu ý nhỏ mình sẽ gộp chung vào cái phần thứ ba này luôn. Dĩ nhiên là các yếu tố về môi trường, nước hay là đất trồng á, thì nó vẫn sẽ giống những cái cây cơ bản kia thôi. Video về mấy cái này thì mình có lên trước đó rồi, nếu mà mọi người có thắc mắc thì có thể kéo lại video cũ để xem, nó sẽ cụ thể và chi tiết hơn. Thì bây giờ chúng ta sẽ bắt tay ngay vào việc tìm hiểu làm sao để có thể nuôi ra được một cái sen đá khổng lồ. Về phần thay chậu sao cho cây mau lớn, chúng ta cũng sẽ có hai phần. Thứ nhất là khi nào chúng ta cần thay chậu, thứ hai là chọn chậu sao cho phù hợp. Ở cái phần mà chúng ta khi nào cần thay chậu thì đầu tiên là khi mà cây đã lớn bằng cái kích thước chậu hiện tại của nó, hoặc là khi nó đã lớn vượt luôn cả cái kích thước chậu của nó. Và thêm một trường hợp nữa là cây được bổ sung đầy đủ dinh dưỡng, nước, nhưng mà cái lá cây nó sẽ bị mềm, nó không có phát triển thêm, thì cũng là lúc mà chúng ta phải thay chậu cho nó. Tiếp tới là làm sao để chọn một cái chậu phù hợp nhất cho sen đá. Thì đối với mình, một cái chậu thích hợp nhất sẽ là một cái chậu mà khi đặt cái cây sen vô trong đây, nó sẽ cách cái viền của cái chậu từ khoảng 1 tới 2 cm là đẹp nhất. Cũng như là đây, mọi người nhìn cái chiều cao của cây á, nó sẽ khoảng này, thì cái chiều cao của chậu nó cũng sẽ cao cỡ như thế này với cây, và cách thêm khoảng 1 tới 2 cm nữa là đẹp nhất. Và với sen đá như cái loại sen như thế này á, cái rễ của nó sẽ chủ yếu là cái rễ mọc ngang xung quanh, nên mọi người hạn chế chọn những cái chậu quá sâu. Như cái chậu của cái này nè, đang là một cái chậu hơi sâu một xíu, tại vì rễ nó sẽ tốn thời gian để ăn xuống dưới khá lâu. Nhưng nếu mà mọi người lựa được một cái chậu có cái đường kính rất hoàn hảo rồi, nhưng mà nó lại bị cao quá, như là ở đây mình có cái này,
thì mọi người có thể dùng một cái phương pháp nữa là mọi người rải đá rải mặt Boomai ở dưới cho nó đạt tới cái độ cao mà mọi người mong muốn. Thì giờ mình sẽ thay cái này vào cái này luôn, thao tác cho mọi người xem trước nha. Đó, cái chậu này cái lỗ thoát nước của nó hơi to nên mình sẽ lót cái lưới vào trước. Và vì chiều cao hơi cao nên đây ta sẽ dùng cái đá này. Có nhiều hàng của em đúng không anh? Em đi ra lấy hàng nhưng mà ảnh kêu là nhiều lắm, vào làm đi lát nữa anh tính tổng rồi anh nhắn cho. Quay trở lại, ta sẽ rải một xíu Vermeer vào. Thật ra trong cái đất trộn của mình cũng có Vermeer, mọi người sẽ thấy nó, cái đất này nó lấp lánh nè, là cái Vermeer. Một xíu rồi thôi. Cái việc mà mọi người xài cái miếng lót chậu á thì có còn một công dụng nữa là mình hay lấy cái tay á, mình chọt vào cái lỗ này, mình đẩy cái cây lên luôn cho nó nhanh. Mình sẽ đỡ phải móc nó ra lâu, cứ đẩy nó lên là nó tuột lên nè. Lúc mà đang dưỡng cây á, mọi người nhớ bứt cả mấy cái cỏ dại này đi luôn nếu mà muốn cây nó phát triển nhanh. Tại mấy nhỏ này nó ăn dinh dưỡng dữ lắm. Đó. Đây là về cái phần chọn chậu cho cây thì đây mọi người thay vào rõ luôn là sẽ thấy nó cắt cái viền về khoảng 1,5 xăng này nè thì là thích hợp nhất. Với lại dù là cái chậu này nó cao nhưng mà mình đã rải Boomai lên tới khoảng tầm này rồi nên cái chiều cao đất nó cũng chỉ có tới đây thôi. Lý do tại sao mà chúng ta không thay hẳn một cái chậu thật bự luôn để cho nó phát triển tới đâu thì nó tới, vì là cái rễ sen đá nó rất là nhạy cảm với nước. Cho dù là mọi người dùng một cái đất trồng thoáng nước tới đâu đi thì đặc điểm của đất trồng thoáng nước là nó không giữ được dinh dưỡng, mà nếu mà nó như một cái loại đất trồng bình thường thì nó lại giữ nước quá nhiều nên là dễ làm úng rễ cũng như là làm cản trở cái sự phát triển của cây. Nên là lựa chọn một cái chậu phù hợp nhất là tốt nhất, chứ đừng lựa cái quá nhỏ hoặc cái quá to. Tiếp tới sẽ là phần dinh dưỡng cho sen đá luôn. Bình thường mình sẽ hay khuyên mọi người là dùng cái phân NPK này, cái phân NPK để sử dụng cho sen để nó phát triển toàn diện về kích thước, màu sắc này kia luôn. Nhưng trong giai đoạn mà chúng ta muốn cây khổng lồ á, thì mình phải bắt buộc chấp nhận một điều là cây nó sẽ không có lên được cái màu đẹp như là bình thường nó lên. Và thay vì mà dùng mỗi NPK thôi á, thì mình sẽ dùng thêm cái phân hữu cơ này. Phân hữu cơ này thì về cơ bản nha, tất cả các loại phân đa phần nó đều có đủ cái thành phần NPK hết, nhưng riêng cái phân này nó sẽ trội hơn về thành phần N là nitơ. Thì nitơ nó là một cái chất giúp cho cây mau lớn. Liều lượng sử dụng thì cái phân này nó là một cái loại phân tan chậm, mọi người cứ bón xung quanh gốc là được, không có cần phải lo là nếu mình bón quá nhiều thì cây có bị cháy rễ hay không. Nhưng mà chỉ riêng với cái phân hữu cơ cá này thôi nha, chứ có một cái loại phân gà nó cũng là cái dạng viên nén luôn rồi, nhưng mà phân gà về bản chất thì nó rất là nóng nên mọi người nếu mà bón phân gà thì phải chú ý. Còn về tần suất bao lâu bón một lần, như mình thì mình cứ tháng nào mình cũng bón nó khoảng 1 tháng rưỡi rồi mình sẽ bón luôn. Tại vì khi mà mọi người tưới nước ra, cái hạt phân này nó sẽ tan dần. Mọi người nhìn cái tình trạng hạt phân á thì mọi người sẽ biết được là tới lúc phải bón hay chưa. Và nhớ, muốn cây upside thì phải chăm bón phân, đừng quên. Lâu lâu là mình cứ hay bị quên, nó mấy tháng trời mình mới nhớ tới cái việc là phải bón phân cho nó, thì nó sẽ không có đủ dinh dưỡng để phát triển nhiều, nó cũng phát triển từ từ chậm chậm thôi. Quên mất là ngoài chuyện phân bón,
thì chúng ta sẽ còn cần thêm bổ sung vitamin cho cây nữa. Thì thường mình sẽ dùng vitamin B1. Vitamin thì bạn dùng bất cứ loại B1 nào cũng được, miễn là nó dành cho cây trồng. Liều lượng thì dùng theo hướng dẫn sử dụng của cái loại mà bạn mua luôn. Thì tại sao mà chúng ta phải dùng vitamin B1? Vì ngoài cái việc mà cung cấp dinh dưỡng cho cây mau lớn, thì cái vitamin này nó sẽ giúp bảo vệ cái cây, tăng sức đề kháng của cây, chống chọi ra khỏi những cái bệnh hoặc là chống chọi vào thời tiết khắc nghiệt. Một cái chai này xài rất là lâu luôn á, tới mức mà cái vỏ của nó xấu quắc rồi, mình phải độ cho nó cái vỏ mới. Mà cái bên này là còn trong đàng hoàng nha, mình còn cái mặt bên này nữa. Và tới cái phần cuối cũng như là cái phần quan trọng nhất của cái video này, đó chính là một số lưu ý. Thì mọi người biết mà, những cái cây khổng lồ thì nó sẽ tốn thời gian rất lâu để lớn, và trong cái khoảng thời gian đó thì nó sẽ phải chịu sâu bệnh, cháy nắng, nấm, nên là mọi người rất là cần phải quan tâm chú ý tới việc mà bảo vệ cái sức khỏe của cây cũng như là cái ngoại hình của nó. Đâu ai muốn có một cái cây sen đá rất to và rất xấu rồi, đúng không? Nó phải là rất to và rất đẹp thì mới được. Thì làm sao mà để hạn chế những cái việc đó? Nên là mọi người phải thường xuyên kiểm tra cây, thấy cảm giác nó có cái dấu hiệu gì là phải chữa cho nó liền. Cũng như là không phải là đợi có bệnh mới chữa, mà phải phòng trước. Thì phòng rệp thì mình có nhiều cái thuốc nó dễ dàng để phòng rồi, nhưng mà phòng cháy nắng thì mình thấy là nó hay gặp nhất. Như là cái nắng như thế này là một cái nắng vừa với một cái cây bình thường nè, còn cái cây là mình mới vừa thay chậu thì cái nắng này nó sẽ hơi quá nhiều với nó. Mình sẽ phải để nó vào trong một cái chỗ ít nắng hơn, chỉ là một cái nắng xiên nhẹ qua thôi. Đó là vấn đề về rệp, về cháy nắng rồi. Còn một vấn đề mà khó hơn đó là chữa nấm. Thì thật ra nha, nếu mà mọi người phát hiện vườn của mọi người có 1 cây, 2 cây gì đó mà bị nấm thôi á, mình khuyên thật sự là đừng cố tìm cách chữa nó, mà kiểu là bỏ nó luôn đi để cứu cái vườn còn lại. Còn khi mà tình hình đã quá nghiêm trọng rồi á, thì mới bắt đầu xịt thuốc cả vườn luôn. Và cũng có thuốc để phòng nấm nữa. Đặc biệt là trong mùa mưa này càng dễ mắc hơn. Mọi người phải cố gắng giữ cái khu vực trồng cây của mình nó đừng bị ẩm quá, nên mọi người nên dùng thêm quạt chẳng hạn. Tiếp tục là một cái cây đang nuôi size to ra, không được để nó có cây con. Có cây con thì vặt liền. Không được để có hoa, vặt hoa luôn. Tại vì hoa thứ nhất là nó rút dinh dưỡng, và nó còn thu hút rệp, mà nó còn làm mất cả form của cây nữa. Nên cái việc mà nó có hoa với lại có cây con là chúng ta phải vặt đi luôn, thì chúng ta mới nuôi được một cây kiểu một đầu và to. Gì nữa không nhỉ? Chắc hết rồi đó. Vậy là video của chúng ta ngày hôm nay tới đây là xong. Hẹn mọi người vào video tuần sau.